ngược lên đằng trước, ta về bước đi thật mau. Những vết câu chạy xước theo thời gian khiến tao không còn đau. Khó khăn bị cho sang này có răng, tìm tao giá bằng như anh chẳng trên hai đăng. Yeah yeah, alo đây là Mr. Quang Tèo đây. Sinh ra trong con phố không quan tâm ai sang nghèo. Mấy thằng hay đợi bây giờ cố ngày nào